quý một lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Và ngày hôm nay đây rất vui và vinh hạnh cho Diễm Hạnh khi được về và chung vui với gia đình chúng ta để cùng mang tới những món ăn tinh thần vô cùng ý nghĩa. Đó là những lời ca tiếng hát để cùng chúc một ngày phúc cho đơn nương trong buổi chiều ngày hôm nay. Và một món quà đầu tiên là một bản mix-up vô cùng mới mang tựa đề Khúc Nhà Vui. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Và một tràng vỗ tay để cùng tạm ứng được không ạ? Xin cảm ơn rất nhiều. Hãy lắng nghe khúc ca một đêm rộn ràng bất ngờ. Chân vui bước lên sân, đôi cùng tình hoa xinh nồng cháy. Nhớ nghe anh đêm này, đêm bay đón say. Cho mưa hát xa bay, cho đêm tư cho dân ngày mai. Tôi vẫn chẳng kia cho lời, anh mắt em say trong trời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nào cùng vui lên, nào cùng vui lên, hát sáng lên tình yêu. Chỉ vậy thôi, sao giờ?